Chà, Kia ora. Tôi là Trần Thị Ngọc Diệp, cựu du học sinh tại New Zealand. Tôi đã có quãng thời gian hơn một năm được sinh sống và học tập tại New Zealand. Quãng thời gian nhiều kỷ niệm đó sẽ được tái hiện trong video clip sau đây. Video clip mang tên My Favorite Kiwi Thing, những điều tôi thích nhất ở xứ sở Kiwi. Video này được thực hiện trên nền nhạc của ca khúc gốc My Favorite Thing, những điều tôi thích nhất, trích trong bộ phim ca nhạc The Sound of Music, giai điệu âm nhạc. Tuy nhiên, tôi đã mạo muội thay đổi toàn bộ lời hát để phù hợp với những trải nghiệm mà tôi đã có ở xứ sở Kiwi. Video này là những tình cảm tôi dành tặng tới đất nước và con người New Zealand, cũng là một lời tri ân gửi tới tất cả các anh chị em, bạn bè, những người đã cùng tôi trên suốt quãng đường du học. Hy vọng các bạn sẽ thích nó. Cherries and apples and kiwi pavlova, ice cream gelato that satisfy my sweet tooth, flowers that bloom on a bright sunny day. I live my life in a cool kiwi way. Welly when it's sunny, welly when it's windy, welly when it's snowy, oh welly always lovely. Sweet kiwi smiles and good friends by my side light up my days under Wellington sky. Breathtaking sights, indescribable beauty, from north to south, such a fairy tale journey. Geyser and waterfalls and glowworm cave, Queenstown will surely take your breath away. When it's deadline, when there's problem, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite things, and then I don't feel so bad. Classmates and teachers must see peace of memory, study and deadline and hours in library. Kiwi children who melted my heart, happy premiere, what a wonderful start. Such a memory, such a journey, such a story to tell. A few tears roll down from my sorrowful eyes when